Hey chào mọi người, đây là Việt Anh. Nếu các bạn đã từng xem qua bộ phim Cô dâu 8 tuổi hay là cũng chỉ nghe qua về nó như mình thì có lẽ các bạn cũng sẽ có cảm tưởng như là bộ phim này có vẻ bất tận. Nhưng như bao bộ phim khác, dù hay hay dở thì rồi nó cũng sẽ tới hồi kết. Nhưng mà nghĩ về điều này thì chẳng phải chúng ta cũng sẽ như vậy sao? Sự sống trên trái đất rồi cũng sẽ đi tới hồi kết, và điều tương tự cũng sẽ xảy ra với cả hệ mặt trời, dải ngân hà, và rồi khi ngôi sao cuối cùng trên bầu trời lụi tắt, kể cả vũ trụ ấy nữa, tất cả sẽ kết thúc. Nhưng câu hỏi ở đây là tất cả sẽ kết thúc như thế nào? Ý mình không phải là những lời tiên tri hay những thuyết âm mưu được lan truyền đầy ở trên mạng đâu, và nói cho các bạn an tâm nhé, trái đất cũng sẽ không bị hủy diệt vào trong năm nay đâu. Và thậm chí cả khi những đứa trẻ sơ sinh hiện giờ trên trái đất già và chết đi, và thậm chí là một vài thế hệ sau ấy nữa, thì trái đất vẫn sẽ ở đây. Cái mình muốn nói ở đây là những giả thiết về ngày tàn của thế giới có cơ sở khoa học, và nói trước với các bạn nhé, sẽ không vui lắm đâu. Mình muốn bắt đầu từ những cái không thể nào tránh khỏi được, cái chết của vũ trụ. Vũ trụ của chúng ta đã được 14 tỷ năm tuổi từ khi nó bành trướng ra từ một điểm duy nhất, hoặc được gọi là singularity trong tiếng Anh. Và cũng như việc tìm ra điểm bắt đầu của vũ trụ, thì các nhà khoa học cũng đang bắt đầu đặt ra một vài giả thiết về việc nó sẽ kết thúc như thế nào. Giả thuyết đầu tiên có tên gọi nghe khá là đau: The Big Crunch. Vũ trụ của chúng ta đang không ngừng mở rộng dưới sự tác động của một thứ mà chúng ta cũng không biết nhiều về lắm: năng lượng tối. Sau vài trăm tỷ năm mở rộng ra liên tục nhiều loại năng lượng này, các nhà khoa học cho rằng lực hấp dẫn sẽ dần thắng thế, làm sự bành trướng của vũ trụ chậm lại và cuối cùng là đảo ngược nó. Khi điều này xảy ra, các dải thiên hà sẽ bị kéo lại gần nhau hơn trong một vũ trụ đang thu nhỏ dần. Những vụ va chạm giữa những thiên thể sẽ xảy ra thường xuyên hơn, và trái đất của chúng ta cũng sẽ không phải ngoại lệ. Thêm vào đó, do những cú va chạm này sẽ giải phóng ra một lượng nhiệt lớn, cả vũ trụ sẽ nóng lên tới mức những ngôi sao như mặt trời cũng sẽ bị nấu chín từ bên ngoài. Vì thế, mọi sự sống trong vũ trụ này cũng sẽ bị hủy diệt trước khi mọi thứ sụp đổ lại, vào một điểm duy nhất. Nhưng mà ít ra chúng ta cũng có thể xích lại gần nhau hơn theo đúng nghĩa đen, đúng không? May mắn là chúng ta cũng đã biết được rằng sự mở rộng của vũ trụ không những vẫn đang diễn ra mà thậm chí còn nhanh hơn trước. Tuy nhiên, nó cũng không phải là một điều gì đó hay ho lắm. Điều này dẫn chúng ta tới viễn cảnh thứ hai của sự hủy diệt của thế giới. The Big Rip. Ở trong viễn cảnh này thì năng lượng tối vẫn tiếp tục đẩy các thiên thể ra xa nhau hơn trong một vũ trụ ngày càng mở rộng. Và trái với giả thuyết trước thì năng lượng tối trong trường hợp này trở thành lực mạnh nhất hơn cả 4 lực cơ bản của vũ trụ, bao gồm lực hấp dẫn, lực điện tử, lực tương tác mạnh và lực tương tác yếu. Khi đó, không chỉ những vật thể lớn như những dải thiên hà hay những ngôi sao sẽ bị xé toạc ra thành những nguyên tử, mà đến cả những nguyên tử cũng sẽ không thể liên kết với nhau được. Giờ mình cũng không rõ thuyết này với thuyết trước cái nào nghe lạc quan hơn nữa. Nhưng mà cũng đừng vội tuyệt vọng, bởi vì vẫn còn một cách nữa mà vũ trụ này có thể bị hủy diệt được cơ. Và nói trước với các bạn nhé, lần này nó sẽ thực sự là đen tối đấy. Khác với viễn cảnh ở trong vụ xé lớn, vũ trụ thay vì mở rộng tới một điểm cực đại rồi bị xé toạc ra thì trong giả thuyết này nó sẽ mở rộng một cách vô tận, khiến cho lượng vật chất hữu hạn trong toàn vũ trụ được phân bổ đều ra khắp không gian. Theo luật thứ hai về nhiệt động lực học thì trong một hệ kín, vật chất luôn có xu hướng chuyển từ trạng thái trật tự sang mất trật tự. Để minh họa cho quá trình này, hãy nghĩ tới việc bỏ một túi trà trong một cốc nước. Và sẽ thấy màu của trà dần lan ra cho tới khi khắp nơi ở trong cốc nước đều có một màu đồng bộ, và chúng ta không thể đảo ngược lại quá trình này được. Khi vật chất trong vũ trụ đã được phân bổ một cách đồng đều nhất ra khắp không gian, thì chúng sẽ ở quá xa nhau để có thể tương tác và tạo ra những ngôi sao hay dải thiên hà mới. Những ngôi sao đang tồn tại sau hàng triệu tỷ năm rồi cũng sẽ dần lụi tắt hết, để lại đằng sau một vũ trụ với vô số những hố đen. Và kể cả những hố đen còn sót lại này cũng sẽ tan rã qua việc phát ra một loại năng lượng có tên gọi là phóng xạ Hawking. Vì thế, sau một khoảng thời gian rất dài, vũ trụ một thời từng được thắp sáng bởi vô vàn thiên hà sẽ chỉ còn lại một màn đêm tối tăm lạnh lẽo, một sự không có gì đúng nghĩa. Nhưng cũng đừng chạy đi mua bảo hiểm ngày tận thế vội, bởi vì theo các nhà khoa học thì một trong những cái kết này có thể xảy ra trong khoảng từ 17 tỷ đến hàng triệu tỷ năm sau. Hoặc nói theo cách khác là chúng ta vẫn chưa biết chắc chắn được nó sẽ xảy ra vào lúc nào hay là theo cách nào cả. Nhưng mà có một điều chúng ta biết rất rõ: mặt trời sẽ chết. Như bao ngôi sao khác, mặt trời của chúng ta là một lò phản ứng hạt nhân khổng lồ, sản sinh ra năng lượng nhiệt thông qua quá trình phản ứng tổng hợp các hạt nhân nguyên tử hydro thành hạt nhân heli. Khi mặt trời sử dụng hết lượng nhiên liệu hydro trong nhân cho phản ứng tổng hợp, nó sẽ trải qua một vài lần phình to ra, trở thành một sao khổng lồ đỏ với kích cỡ lớn hơn 100 lần trước đó, bước đầu nuốt chửng sao Thủy, rồi sao Kim và rồi tới trái đất. Dĩ nhiên lúc đó sẽ chẳng có gì sống trên đó nữa, bởi vì trong suốt quá trình mặt trời trở nên lớn hơn và nóng hơn, toàn bộ nước trên bề mặt trái đất đã bị bốc hơi và các chất rắn khác trên bề mặt sẽ bị nung chảy thành một bể nham thạch, không giống với bất cứ một khu nghỉ mát nào bạn muốn tới cả. Nhưng cứ cho rằng con cháu chúng ta có cách để bảo vệ trái đất khỏi bị nuốt chửng bởi mặt trời đi, thì vẫn còn một cái kết nữa đang chờ đón họ, một cái kết lạnh lẽo hơn rất nhiều. Sau khi sử dụng hết tất cả nhiên liệu có thể cho phản ứng tổng hợp hạt nhân, tới cuối quãng đời của mình, mặt trời sẽ trở thành một sao lùn trắng với kích cỡ tương đương với trái đất. Và bởi vì kích cỡ của loại sao này quá nhỏ, nó sẽ không thể sản xuất đủ nhiên lượng để giữ ấm cho trái đất. Lúc này, tất cả mọi thứ còn sót lại trên trái đất đều sẽ bị đóng băng,
Và hành tinh của chúng ta, một thời tràn đầy sự sống, sẽ chỉ còn là một tảng băng trôi khổng lồ bay xung quanh xác chết của một ngôi sao mà chúng ta đã từng gọi là mặt trời. Nhưng mà còn tận 8 tỷ năm nữa cơ mà. YOLO đề. Mình biết là mình có thể nói được như vậy. Nhưng mà kể cả khi chúng ta không để ý tới những thứ sẽ xảy ra một cách tự nhiên trong hàng tỷ năm sau, thì trái đất của chúng ta vẫn đang đứng trước một mối hiểm họa thậm chí còn gần hơn nhiều. Và lần này mối hiểm họa này lại đến từ không đâu khác, loài người. Từ khi kỷ nguyên của loài người bắt đầu, chúng ta có những ảnh hưởng không hề nhỏ lên hệ sinh thái trên trái đất. Theo ước tính thì tổng số lượng cây có mặt trên trái đất đã giảm tới 46% kể từ khi nền văn minh của nhân loại bắt đầu, và tới hiện tại vẫn có tới hơn 15 tỷ cái cây bị đốn hạ hàng năm nhằm phục vụ cho nhu cầu của chúng ta. Không những vậy, loài người còn là sinh vật duy nhất trên quả đất này sử dụng nhiên liệu hóa thạch để làm năng lượng cho phương tiện di chuyển và để chạy những nhà máy công nghiệp khổng lồ. Theo ước tính thì tổng số lượng CO2 thải ra từ việc đốt nhiên liệu hóa thạch trên toàn thế giới là một con số lên tới 38,2 tỷ tấn hàng năm, và chỉ có khoảng 40% của con số này được hấp thụ lại nhờ những hoạt động tự nhiên của trái đất. Số còn lại vẫn tiếp tục ở lại trong bầu khí quyển và là một trong những tác nhân chính gây ra biến đổi khí hậu và nóng lên toàn cầu. Không những vậy, đến cả những hoạt động thường ngày của chúng ta nếu cộng dồn lại thì cũng sẽ có ảnh hưởng không hề nhỏ đến hệ sinh thái. Ở đây mình đang muốn nói tới việc xả rác. Toàn nhân loại thải ra tới hơn 2 tỷ tấn rác hàng năm, và một số lượng lớn rác thải này thuộc loại khó có thể phân hủy sinh học như vỏ chai hay những đồ dùng bằng nhựa khác. Điều này không những gây ra một sự lãng phí lớn về đất đai để chứa rác thải, mà nó còn là nguyên nhân dẫn tới cái chết của rất nhiều sinh vật khác. Cụ thể thì có tới hơn 100.000 sinh vật biển chết hàng năm do ăn phải túi ni lông hoặc bị mắc kẹt trong những vòng nhựa, dẫn tới việc biến dạng cơ thể. Theo một nghiên cứu thì con người chịu trách nhiệm cho sự tuyệt chủng của 322 loài động vật trong vòng 5 thế kỷ trở lại đây. So với con số 8,7 triệu giống loài trên trái đất thì 322 có vẻ là không đáng kể. Nhưng nên nhớ rằng có những loài động vật chỉ có một sự lựa chọn về thức ăn, và nếu thức ăn của chúng biến mất thì khả năng cao sinh vật đó cũng sẽ bị tuyệt chủng, và một phản ứng domino tuyệt chủng sẽ được kích hoạt từ đó. Vậy ngày tận thế sẽ xảy ra vào lúc nào nếu chúng ta vẫn tiếp tục làm ô nhiễm môi trường? Mình cũng không có câu trả lời chắc chắn cho điều này. Nhưng mà có một điều chắc chắn là chúng ta đã và đang hứng chịu những hậu quả nặng nề của việc tàn phá môi trường. Và nếu chúng ta không chung tay cứu lấy nó ngay từ bây giờ, thì có thể trước khi thế giới tự nhiên này đi tới hồi kết, thì loài người cũng sẽ tự đặt dấu chấm hết cho thế giới của chính họ. Nói về những điều không thể tránh khỏi được, thì mặc dù có thể mình sẽ không còn ở đây nữa khi mà trái đất bị mặt trời nuốt chửng, hay là khi ngôi sao cuối cùng trên bầu trời kia lụi tắt. Nhưng mà nghĩ về nó mà xem, chết theo cách đó có phải sẽ ngầu hơn không nếu chúng ta có thể ngẩng cao đầu đối diện với cái chết và nói rằng chúng ta đã làm những điều tốt nhất có thể. Hãy chung tay bảo vệ thế giới ngay từ ngày hôm nay, bởi vì mọi sự nỗ lực của bạn đều đáng được trân trọng. Và cuối cùng, cảm ơn vì đã theo dõi.